Các bạn ạ, đợt vừa qua có nhiều bác lớn tuổi hỏi tôi về thu mua nông sản ở Lào như thóc, ngô, lúa, sắn và những cái sản phẩm từ thiên nhiên họ tận thu từ rừng ra có được không? Vậy hôm nay tôi làm video này và tôi sẽ chia sẻ tất cả những gì tôi biết về những cái lĩnh vực về nông nghiệp cũng như là những cái tài nguyên thiên nhiên. Và bây giờ là mời các bạn cùng xem video. Bây giờ là tôi cũng giới thiệu qua về tất cả những cái điều kiện thuận lợi và cũng như là điều kiện khó khăn ở Lào hiện tại. Bây giờ nếu mà các bạn sang mở ra để đầu tư và kinh doanh về lĩnh vực nông nghiệp ở Lào thì thuận lợi nhất là về nông nghiệp là đất rộng phì nhiêu, đất là đa phần là đất mới, những cái giá thuê đất và mượn đất thì cũng rất là dễ dàng hơn. Đa số là đất mới, những cái đất mới thì nó có lợi thế là về cái lượng phân để chăm bón thì nó chắc là không cần. Ở đây những cái khu ruộng nước ấy là họ cũng chỉ trồng một vụ thôi, và họ trồng những cái cây lúa dài ngày. Những cái loại lúa này thì năng suất thì sẽ không có, nhưng mà về gạo thì nó rất là ngon. Như cái cánh đồng này đấy thật là thuận tiện, thật là gần bản thôi thì họ mới trồng 2 vụ này. Nhưng các bạn nhìn những cái gốc rạ nó tốt như vậy cơ mà. Đất ở khu trên đồi ấy là họ bây giờ sử dụng cũng rất là ít. Đất thì bạt ngàn luôn, những cái cây cối kia là nó cũng những cái rừng mà người ta khai thác hết gỗ rồi ấy, là chỉ những cái cây đốt xuống là sẽ có thể là trồng trọt được thôi. Về những cái điểm yếu ở Lào thì hiện tại bây giờ là về cái khoa học kỹ thuật và về những cái giống cây trồng ấy, thì họ chưa được phát triển. Với lại đầu ra của những cái sản phẩm mà họ trồng cái cây đấy ra, họ có bán được hay không? Cho nên các bác bảo là sang thu mua về nông sản ở bên này, sang một cái đi thu mua được ngay ấy, thì tôi khẳng định là không mua được. Những nhà người ta trồng 5 đến 7 tạ ngô thì họ sẽ để họ chăn nuôi. Và những nhà họ trồng nhiều ở cái khu vực bản nào mà đã có người đầu tư trồng nhiều, nhà chục tấn, 20 tấn ấy, thì họ lại bán cho chính những cái người đầu tư đấy, những cái doanh nghiệp đấy. Những điểm yếu ở các bản mà bây giờ hiện tại là chưa có người đầu tư ấy, là đất có, nước có, con người có, nhưng mà về cái giống cây trồng ấy là họ vẫn để ngô đấy. Các bạn nhìn xem những cái ngô từ năm vừa rồi là thu xong chọn ra những cái bắp to già là họ sẽ treo các bếp là họ để làm giống. Và như bạn này kể là cứ trồng cách 1 mét đến 1,5 mét một cây ngô, toàn cái công làm cỏ thì được 1 tấn ngô là cũng rất là mệt rồi. Cái nguyện vọng của người dân ở Lào này bây giờ là họ rất là cần những cái nhà đầu tư và hỗ trợ về giống và về kỹ thuật và đầu ra của sản phẩm đó. Chúng ta muốn đầu tư phát triển bền vững lâu dài thì trước hết là mình phải chọn cái giống, là mình phải đặt lợi ích của hai bên ngang bằng nhau thì sẽ phát triển được lâu dài. Tôi cũng nghe thấy là cũng có một vài trường hợp là họ tính so bì về giá cả. Ví dụ như là một cây cà phê họ nhập 1.200 và họ bán 2.000, nhưng sau đó họ lại tiếc, họ lại tính ra họ nhập cái loại kém chất lượng hơn là chỉ có 800 đồng thôi, thì họ cũng lại bán 2.000, thì họ sẽ bớt ra được 400 đồng. 1 hecta thì có thể là họ được lợi nhuận trước mắt là thêm được 4 triệu đồng nữa. Nhưng về sau những cái sản phẩm này là chính ra là những nhà đầu tư ấy là chịu hậu quả lớn nhất. Vì nay mai các doanh nghiệp ấy là đứng ra thu mua thì lợi nhuận trên đầu tấn và chất lượng của sản phẩm để doanh nghiệp có thể là cạnh tranh với cái giá cả thị trường ở các nước khác nữa. Cũng như các cái giống ngô cũng thế, các bạn đầu tư cũng nên lấy cái loại thuần chủng nhất để cho người ta làm có năng suất, người ta thấy được ăn, họ sẽ làm cho mình. Tự nhiên đấy là mình có một cái nguồn lao động rất là lớn. Tự nhiên là một bản nếu mà đầu tư có khoảng 60 nhà thôi
thì mỗi nhà có 2 lao động rồi, thì đã có 120 lao động là gọi là công nhân tình nguyện cho mình đấy. Khi mình cần những cái việc gì là mình điều hành để cho họ làm, mà họ chỉ lấy công khi là họ đã có sản phẩm, chứ không phải trả công hàng ngày. Và trong những cái thời gian là hết những cái mùa vụ ấy, thì ở Lào này thì cũng rất là nhiều những cái nông sản tự nhiên ở trên thiên nhiên ban tặng, là như dược liệu quý, hoặc là những cái phần mà được phép tận dụng ở trên rừng ấy là mình thu mua. Mình cũng tạo công việc cho họ và họ cũng có thu nhập. Đây các bạn xem này, hiện tại ở Lào ấy, là hết những cái mùa vụ thu ngô, thu lúa xong ấy, cứ chum rượu cần này là 5-7 người uống cả ngày, mới được ngồi chơi như vậy thôi. Đó là họ cũng rất là thiết tha về công việc, nhưng mà bây giờ cái hướng đi là họ cũng tâm lý ai cũng vậy thôi, làm ra một cái sản phẩm gì mà bán được và có tiền ngay ấy, họ rất là phấn khởi. Hiện tại ở khu vực này là những thanh niên năng động này mới có sức khỏe, thì họ làm xong mùa vụ ấy là họ lên tận Viêng Chăn họ làm thuê, mà cách đây là 650 km nữa. Mà lên trên đấy là lương ai là làm thật là tích cực cũng chỉ được 3 triệu một tháng thôi, còn đa phần là 2 triệu với 2,5 triệu. Cho nếu mà có những cái công việc mà sắp xếp được ở nhà, đầu tư ở nhà như thế thì chắc là chỉ bằng nửa tiền thôi là họ cũng ở nhà. Nếu chúng ta mà có ý tưởng sang bên này là làm về lĩnh vực nông nghiệp và thu mua lại tất cả các sản phẩm về nông sản, thì trước hết chúng ta phải đến, chúng ta sẽ khảo sát, tìm hiểu khu vực một bản nào đó, và chúng ta sẽ mượn một cái số đất tầm khoảng độ 3 hecta. Chúng ta sẽ làm một cái mô hình để trồng về cái loại cây đấy, để thuyết cho dân họ sẽ nhìn thấy thực tế và lợi nhuận tốt là họ sẽ làm theo. Và từ năm thứ 2 trở ra thì mình mới bắt đầu là có những cái sản phẩm để mình thu mua. Cũng như bản này, tôi đến đây là hỏi nên là tất cả những cái đàn ông trẻ khỏe là đi Viêng Chăn ấy, là chăn nuôi gà thuê hết. Nguyện vọng của họ cũng rất là muốn ở tại nhà để làm những công việc gì là ra những cái đồng tiền chỉ bằng một nửa số đồng tiền lương đi làm thuê như vậy thôi, là họ cũng đã rất là phấn khởi rồi. Cô này là bay hết việc mết à? Biết hay. ก็ไปเบี้ยงหมดเลย Hết hay à? Bay Viêng. อืม Bay Viêng hết việc. อยู่มีแต่จู่เฮาเนี่ยหา6 คน 7 คน À Bay Viêng mết. กายหังไปเรียกหมด Bay liếng ไปเลี้ยงไก่ เลี้ยงไก่ เฮาแล้วบ่มีเงินไปเฮาละอยู่นี่ Thế là vì mớ thì má với phun vì mây má hươn. อืม Rất là nhiều bạn bây giờ là đang lo ngại nếu mà có muốn sang bên quốc gia Lào này đầu tư ấy, thì về ngôn ngữ thì họ lại bất đồng. Nhưng không sao cả, bây giờ có công nghệ AI ấy, là họ có những cái máy phiên dịch họ bán trên thị trường ấy. Những cái máy mà có 130 ngôn ngữ trở lên là đều có ngôn ngữ tiếng Lào cả. Cho nên các bạn mua những cái máy đấy là sang phiên dịch là rất là tốt. Những loại máy đấy nó chỉ trên 2 triệu tí thôi, là nó dịch cái tốc độ của nó 0,2 giây là nó dịch được trên 100 ký tự cơ. Cho nên rất là thuận tiện cho cái việc giao tiếp đối với những người không biết ngôn ngữ tiếng Lào này. Đây như anh này cũng rất là tích cực về mua sắm các thiết bị để làm nông nghiệp này. Xe này là anh này mua cái giá là 95 triệu tiền kít. Nó tương đương với này trên 101 tiền Việt Nam đồng rồi đấy. Nên cái này là nó vận chuyển được 2 tấn. Và đi những cái đường nương rẫy nó xa lầy thì vẫn đi được. Cũng hộp số cầu rất là cũng đầy đủ lắm. Như nhà anh này thì năm vừa rồi là được 25 tấn ngô. Nhưng bán cái giá năm vừa rồi thì không biết là các doanh nghiệp họ ép giá hay như thế nào, nhưng mà giá rẻ quá. Chúng ta đầu tư thì chúng ta cũng không nên tính đến việc ép giá dân làm gì. Mình phải muốn đầu tư bền vững ấy, là phải hai bên cùng có lợi. Cái tiền năm ngoái anh thu mua ngô là năm ngoái là bỏ ra mua được cái máy đấy. Vâng, và qua video này tôi cũng sẽ chúc các bạn có những ý tưởng
để phát triển đầu tư lâu dài, bền vững và thành công. Và một điều nữa rằng là làm bất kể một công việc gì nó cũng sẽ có thời của nó. Cho nên các bạn trẻ hãy cố lên làm những cái việc to để nay mai mình sẽ thành công lớn. Và cuối video tôi cũng xin chúc các bạn luôn luôn mạnh khỏe và gặp những điều may mắn. Xin chào tạm biệt. Các bạn hãy nhấn đăng ký kênh để tiếp tục theo dõi các video về sau.